Chào mừng quý vị quay trở lại với bản tin thời sự quốc tế ngày 28 tháng 8 của FBNC. Chương trình ngày hôm nay sẽ có một số thông tin nổi bật sau đây. Có phải xả súng tiếp tục xảy ra ở sân bay Kabul sau vụ tấn công kinh hoàng vừa qua? Phản ứng của các nước liên quan đến thảm kịch này. Trung Quốc cảm thấy sốc, Nga cảnh báo IS trỗi dậy. Liệu đây sẽ là cơ hội để Mỹ, Nga, Trung bắt tay chống lại các tay súng Hồi giáo cực đoan? Đáng chú ý, có phải Mỹ cung cấp cho Taliban danh sách những người cần sơ tán khỏi Afghanistan? Một số tin nóng khác. Liên Hợp Quốc dự báo nửa triệu người Afghanistan sẽ vượt biên để tị nạn. Ít nhất 16 người bị thiêu sống, bao gồm cả trẻ em trong vụ cháy nhà máy ở Pakistan. Tại sao Tổng thống Brazil khuyến khích người dân mang theo súng tự vệ? Nóng, Liban đứng trước nguy cơ sụp đổ hoàn toàn. Tất cả sẽ có trong bản tin ngay sau đây của FBNC. Hãng Sputnik của Nga hôm 27 tháng 8 loan tin một vụ xả súng khác bất ngờ xảy ra ở cổng phía đông của sân bay quốc tế Hamid Karzai tại thủ đô Kabul của Afghanistan. Đài KAN News của Israel cũng xác nhận thông tin này, tuy nhiên vẫn chưa có chi tiết chính thức về vụ việc. Vụ xả súng xảy ra chỉ một ngày sau vụ tấn công kinh hoàng ngay tại sân bay Kabul, làm ít nhất là 175 người thiệt mạng, bao gồm 13 binh sĩ Mỹ, hãng tin Al Jazeera cho hay. Nhà nước Hồi giáo Khorasan ISISK, một nhánh cực kỳ bạo lực thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng, nhận trách nhiệm trong hai vụ tấn công. Được biết, vụ nổ kép là một trong những đợt tấn công đẫm máu nhất nhằm vào quân đội Mỹ tại Afghanistan trong 2 thập kỷ qua. Đáp lại, Tổng thống Mỹ Joe Biden thề sẽ truy lùng và khiến cho những kẻ chủ mưu phải trả giá. Trong khi đó, cùng với các nước khác, Trung Quốc và Nga đều lên án các vụ nổ khủng khiếp ở sân bay Kabul, cảnh báo Afghanistan vẫn đối mặt với tình hình an ninh phức tạp và nghiêm trọng khi Mỹ rút quân. Reuters đưa tin hôm 27 tháng 8. Trung Quốc cảm thấy sốc và lên án mạnh mẽ các vụ tấn công vừa qua. Chúng tôi hy vọng tất cả các bên tại Afghanistan sẽ triển khai các biện pháp hiệu quả để đảm bảo chuyển giao quyền lực một cách suôn sẻ. Đáng chú ý, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cảnh báo các nhóm tay súng khác, đặc biệt là IS và đồng minh, đang cố gắng lợi dụng tình hình hỗn loạn ở Afghanistan để trỗi dậy. Ông Peskov còn cho biết thêm, giới tình báo Nga đang làm việc suốt ngày đêm để ngăn chặn hỗn loạn sang các khu vực láng giềng. Giữa tình hình bất ổn ở Afghanistan, giới chuyên gia cho rằng Trung Quốc và Nga sẽ càng thắt chặt hợp tác an ninh chống các phần tử cực đoan. Tuy nhiên, cơ hội để ba cường quốc Mỹ, Nga, Trung ngồi lại tìm sự đồng thuận vẫn khá mong manh. Theo South China Morning Post, Nga và Trung Quốc sẽ tiến hành tập trận chung trong tháng tới với các thành viên còn lại trong Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO. Đợt tập trận mang tên Sứ mệnh Hòa bình 2021 có sự tham gia của hàng ngàn binh sĩ, sẽ diễn ra ở vùng Orenburg, miền Tây Nam của nước Nga. Phần lớn các quốc gia trong tổ chức CSTO đều lo ngại về an ninh khu vực sau khi Mỹ rút quân khỏi Afghanistan. Theo Igor Yin, chuyên gia từ Quỹ Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế ở Bắc Kinh, cho hay các vụ tấn công kinh hoàng ở Kabul vừa qua báo hiệu một tương lai u ám với nội chiến xung đột ở quốc gia Nam Trung Á. Ông nói, Trung Quốc, Nga và các quốc gia Trung Á khác đang lo lắng rằng một Afghanistan bất ổn sẽ trở thành nơi trú ẩn cho tất cả các lực lượng cực đoan vì hầu hết chúng đều có chung các giá trị chính trị và tôn giáo. Trong khi đó, Xi Jinping, một học giả về quan hệ quốc tế ở Bắc Kinh, cũng chỉ ra những trở ngại dành cho đối thoại ba bên Mỹ-Nga-Trung. Cơ hội là có, nhưng rất khó thuyết phục các nhà lãnh đạo ngồi lại đàm phán trong bối cảnh đối đầu gay gắt giữa Mỹ với hai nước còn lại vẫn đang diễn ra trên mọi mặt trận, ông Xi cho biết. Theo Bộ Quốc phòng Trung Quốc, các cuộc tập trận chống khủng bố năm nay sẽ bao gồm các nhiệm vụ trinh sát và giám sát, các cuộc tấn công hỏa lực, ngăn chặn và kiểm soát, loại bỏ tàn tích cũng như các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái. Cũng liên quan đến tình hình ở Afghanistan, tờ Politico mới đây đã đăng tải một thông tin đáng quan ngại rằng quan chức Mỹ ở Kabul đã cung cấp danh sách những người cần sơ tán cho Taliban. Theo nguồn tin từ ban nghị sĩ, trong danh sách này bao gồm công dân Mỹ, người có thẻ xanh và kể cả đồng minh Afghanistan. Giữa lúc hỗn loạn nhấn chìm khả năng tiếp cận sân bay Kabul, Taliban có được danh sách trên để giúp việc sơ tán diễn ra suôn sẻ hơn, tờ Politico cho hay. Khi vấn đề được nêu ra trong một cuộc họp bí mật tại đồi Capitol vào tuần này, các quan chức hàng đầu của chính quyền Tổng thống Biden đã bảo vệ quyết định hợp tác với Taliban. Họ cho rằng đó là cách tốt nhất để giữ an toàn cho công dân Mỹ và người Afghanistan đủ điều kiện di tản, cũng như ngăn chặn một cuộc đụng độ giữa Taliban và hàng ngàn lính Mỹ đóng tại sân bay. Tuy nhiên, theo Sputnik, khi Tổng thống Biden được hỏi về các thông tin trên, ông nói ông không chắc các danh sách này có tồn tại hay không, nhưng ông cũng không phủ nhận.
Đã có những lần quân đội Mỹ liên lạc với các đối tác trong Taliban để thông báo về việc di tản công dân. Chẳng hạn có một chiếc xe đang chở bao nhiêu người, gồm những người nào, và chúng tôi muốn các ông cho chiếc xe này đi qua. Theo Tổng thống, Taliban đều cho phép những chiếc xe này đi qua chốt kiểm soát. Tuy nhiên, truyền thông quốc tế cho rằng việc cung cấp danh sách cho Taliban chẳng khác nào chỉ điểm để lực lượng này tìm đến những cái tên được nêu ra để trả thù. Mặt khác, điều này cho thấy sự phụ thuộc của Washington vào Taliban trong việc đảm bảo an ninh bên ngoài sân bay, tờ Politico nhận định. Hôm 27 tháng 8, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn cho biết có tới nửa triệu người dân Afghanistan có thể rời bỏ quê hương vào cuối năm nay và kêu gọi các nước láng giềng mở cửa biên giới để những người dân ở đất nước loạn lạc này được an toàn. Bà Kelly Lemon, Phó Cao ủy của Liên Hợp Quốc về người tị nạn cho biết, từ khi cuộc khủng hoảng bùng phát ở Afghanistan vào thời điểm chính phủ Kabul sụp đổ và Taliban lên nắm quyền, thì có tới vài nghìn người dân nước này đã vượt biên sang Iran mỗi ngày. Số người chạy sang Pakistan cũng tăng nhẹ trong những ngày gần đây. Bà nói thêm, Liên Hợp Quốc dự báo sẽ có khoảng nửa triệu người tị nạn Afghanistan trong 4 tháng tới, bao gồm cả những người di chuyển đến Iran, Pakistan và các nước Trung Á. Chuyển sang một số tin nóng khác. Có ít nhất là 16 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương trong vụ hỏa hoạn tại nhà máy hóa chất ở thành phố lớn nhất Pakistan, Karachi. Vụ việc một lần nữa làm dấy lên câu hỏi về tính an toàn công nghiệp ở quốc gia này. Theo hãng tin Reuters, ngọn lửa phát ra từ nhà máy hóa chất 3 tầng ở phía đông thành phố Karachi, trong khi lính cứu hỏa cho biết hầu hết các cửa sổ của nhà máy này đều đã đóng. Hãng tin Xinhua còn đưa tin rằng, trong số những người thiệt mạng còn có trẻ em. Khi ngọn lửa bùng cháy lên, có khoảng 25 đến 30 công nhân đang làm việc trong nhà máy. Đây không phải là lần đầu tiên quốc gia Nam Á này ghi nhận những vụ hỏa hoạn thương tâm tương tự. Hồi năm 2012, hơn 260 công nhân đã bị thiêu sống trong vụ cháy nhà máy may. Đây cũng là vụ cháy công nghiệp chết người lớn nhất trong lịch sử Pakistan. Hôm 27 tháng 8, trong một cuộc gặp với người ủng hộ ở bên ngoài cung điện Alvorada, Tổng thống cánh hữu Brazil Jair Bolsonaro đã khuyến khích người dân nên mua một khẩu súng trường. Là một CAC, từ viết tắt chỉ những người sưu tập vũ khí, thợ săn và người chơi bắn súng thể thao. Bạn có thể mua một khẩu súng trường. CAC có thể là một nông dân mua khẩu súng 762. Tôi nghĩ mọi người nên mua một khẩu súng trường. Tôi biết nó tốn rất nhiều tiền, nhưng đổi lại, người có vũ trang sẽ không dễ dàng bị uy hiếp, ông nói. Ông Bolsonaro cũng yêu cầu những người phản đối việc dùng súng ngừng chế nhạo hay chỉ trích những ai muốn sở hữu chúng. Được biết, Tổng thống Bolsonaro là người không ngừng nỗ lực để thay đổi luật, để người Brazil được phép trang bị vũ khí tự vệ. Tuy nhiên, tư tưởng này của ông đã bị dấy lên tranh cãi dữ dội ở một quốc gia mà tình trạng bạo động xảy ra rất nghiêm trọng, thậm chí là đứng đầu thế giới. Hôm 27 tháng 8, giáo sĩ hàng đầu của dòng Hồi giáo Sunni, Ramastisik Abdul Latif Derian, cho biết Liban có thể sụp đổ hoàn toàn trừ khi nhà nước có hành động nhanh chóng khắc phục hậu quả do cuộc khủng hoảng tài chính gây ra. Sự sụp đổ kinh tế bắt đầu ở một quốc gia Địa Trung Hải vào năm 2019 và kéo dài đến nay. Tình trạng thiếu nhiên liệu ngày càng trở nên trầm trọng, khiến cho mọi hoạt động đều bị tê liệt. Các dịch vụ thiết yếu không được đáp ứng. Nhiều cuộc bạo loạn đã xảy ra liên quan đến tranh giành xăng dầu. Giám đốc an ninh, Thiếu tướng Abbas Ibrahim đã yêu cầu các sĩ quan bình tĩnh đối mặt với cuộc khủng hoảng. Ông dự báo tình trạng này có thể kéo dài và nhà nước có thể sụp đổ. Đây được xem là cảnh báo mạnh mẽ nhất từ các quan chức Liban về cuộc khủng hoảng chất chồng mà nước này đang chống chọi. Sức chịu đựng của người Liban là có giới hạn và chúng tôi sợ rằng đất nước sẽ rơi vào hỗn loạn. Đã có rất nhiều dấu hiệu cảnh báo về điều đó từ nhiều lĩnh vực khác nhau. Xung đột nổ ra ở nhiều khu vực trên cả nước, ông Sekderia nói. Ông cho rằng cuộc khủng hoảng cần được giải quyết một cách nghiêm túc và nhanh chóng, nếu không Liban sẽ càng ngày xa lầy và hoàn toàn sụp đổ. Quốc tế đang vô cùng lo ngại với bộ máy nhà nước đầy rẫy ganh đua giữa các phe phái. Các chính trị gia Liban không tìm được tiếng nói chung và sát cánh cùng chính phủ, ngay cả khi đất nước rơi vào cảnh túng quẫn, đồng tiền mất hơn 90% giá trị, và hơn một nửa người dân rơi vào cảnh nghèo đói. Hôm 26 tháng 8, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã kêu gọi Liban khẩn cấp thành lập một chính phủ mới. Ngân hàng Thế giới cho biết đây là một sự sụp đổ tồi tệ nhất từng được ghi nhận, mà nguyên nhân sâu xa xuất phát từ tình trạng tham nhũng trong chính phủ và cách thức cung cấp tài chính không bền vững của nhà nước kéo dài hàng thập kỷ. Các nguồn tài trợ quốc tế cho biết sẽ chỉ hỗ trợ khi chính phủ mới được thành lập và chuyên tâm bắt tay vào cải cách đất nước. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.